Chào mừng các bạn đã quay trở lại với chuyên mục Crypto 24 giờ, nơi cập nhật những tin tức mới nhất về thị trường tiền mã hóa, từ đó giúp các bạn có một cách nhìn đa chiều hơn về thị trường này. Và như thường lệ thì bản tin của chúng tôi sẽ được phát sóng vào lúc 8 giờ sáng từ thứ Hai tới thứ Sáu hàng tuần trên kênh Crypto News. Chương trình ngày hôm nay sẽ có các nội dung đáng chú ý như sau. Việt Nam đứng top 5 toàn cầu về tỷ lệ sở hữu tiền điện tử. Cơ quan giám sát tài chính SSS Hàn Quốc điều tra các ngân hàng hỗ trợ khai thác Kimchi Premium. EU đang xây dựng cơ quan chống rửa tiền giám sát doanh nghiệp crypto. Và tiếp theo sẽ là phần tin chi tiết của ngày hôm nay. Việt Nam đứng top 5 toàn cầu về tỷ lệ sở hữu tiền điện tử. Đại dịch Covid-19 đã thu hút vốn từ các nhà đầu tư Việt Nam vào tiền điện tử, và thị trường này càng bùng nổ hơn khi chỉ trong 9 năm từ năm 2012 đến năm 2021, giá của Bitcoin đã tăng hơn 540%. Bitcoin đạt tốc độ tăng trưởng hàng năm là 60% vào năm 2021, và thị trường tiền điện tử được dự đoán sẽ phát triển với tốc độ tăng trưởng kép hàng năm là 56,4%. từ năm 2019 đến năm 2025. Ở một diễn biến khác, theo dữ liệu từ công ty thanh toán tiền điện tử AAA, khoảng 20 triệu người Việt Nam sở hữu crypto, tương đương 20% dân số của Việt Nam. Việt Nam đứng thứ 5 trên bảng xếp hạng AAA với các quốc gia có tỷ lệ người dùng nắm giữ tiền điện tử cao nhất thế giới. Theo bảng xếp hạng của công ty phân tích Chainalysis, việc chấp nhận tiền điện tử của các nhà đầu tư cá nhân đã tăng 881% vào năm 2021. Việt Nam, Ấn Độ, Pakistan và Ukraine là những quốc gia dẫn đầu trong bảng xếp hạng này. Dù crypto chưa được pháp luật Việt Nam công nhận và bảo vệ, nhưng lĩnh vực blockchain vẫn đang trở thành xu hướng đầu tư, đặc biệt đối với thế hệ Gen Z. Ngoài Việt Nam, các nền kinh tế mới nổi khác như Ấn Độ và Indonesia cũng đang dẫn đầu xu hướng sử dụng tiền điện tử. Theo báo cáo, Ấn Độ có hơn 27 triệu người sở hữu crypto, chiếm 2% dân số. Indonesia có 12,2 triệu người, tương đương với 5% dân số. Ngoại trừ Việt Nam và Indonesia, những cái tên đứng đầu của cuộc khảo sát khi xét đến vị trí địa lý là các quốc gia Đông Nam Á, thì phần còn lại hầu hết nằm ở châu Mỹ, châu Âu và Đông Á. Cơ quan giám sát tài chính SSS Hàn Quốc điều tra các ngân hàng hỗ trợ khai thác Kimchi Premium. Theo báo cáo hôm thứ Hai từ Asian Times, cơ quan giám sát tài chính SSS đã ra lệnh điều tra các ngân hàng Hàn Quốc vào tháng trước sau khi xác định được một lượng đáng kể các giao dịch chuyển tiền ra nước ngoài vào cuối tháng 6. Cuộc điều tra cho thấy phần lớn trong số 6,5 tỷ đô la được chuyển ra nước ngoài từ tháng 1 năm 2021 đến tháng 6 năm 2022 đến từ các khoản giao dịch tiền điện tử, cho thấy một số công ty Hàn Quốc đang lợi dụng Kimchi Premium là khoảng cách về giá tiền điện tử trên các sàn giao dịch của Hàn Quốc so với các sàn giao dịch nước ngoài. Các nhà đầu tư mua tiền điện tử từ các sàn giao dịch nước ngoài và bán chúng trên các sàn giao dịch Hàn Quốc để kiếm lời. Các báo cáo từ ngân hàng Shinhan và ngân hàng Woori cho thấy hầu hết số tiền được chuyển lần đầu từ các sàn giao dịch tiền điện tử trong nước sang các tài khoản doanh nghiệp khác nhau của công ty Hàn Quốc. Những khoản kiều hối lớn này đã làm dấy lên dấu hiệu rằng các nhà đầu tư đang sử dụng một số tiền khổng lồ để khai thác Kimchi Premium. Theo báo cáo của Asian Times, cũng có những nghi ngờ rằng số tiền này đang được sử dụng để rửa tiền với một số nhân viên từ các công ty giấu tên thực hiện chuyển tiền đã bị bắt giữ. Cơ quan giám sát dự kiến sẽ ban hành các biện pháp trừng phạt đối với Shinhan và Woori vì đã cho phép chuyển tiền. Các cuộc điều tra tại chỗ đang được tiến hành tại Shinhan và Woori nhưng sẽ kết thúc vào ngày 19 tháng 8 này. EU đang xây dựng cơ quan chống rửa tiền giám sát doanh nghiệp crypto. Thị trường tiền mã hóa hồi tháng 4 đã trải qua một phen hú vía khi châu Âu mở rộng quy định chống rửa tiền AML và xác minh danh tính KYC sang crypto. Dù vậy, đây chỉ là một phần nhỏ trong gói chính sách chống rửa tiền lớn của EU đối với các tổ chức tài chính. Để có thể trở thành luật chính thức, quy định trên sẽ phải được Quốc hội và Bộ trưởng các nước thành viên EU chấp nhận tại Hội đồng châu Âu. Trở lại vào tháng 7 năm 2021, Ủy ban châu Âu đã công bố đề xuất AMLD. Hội đồng châu Âu đã thông báo lập trường của mình vào tháng trước và Nghị viện châu Âu sẽ thảo luận trong tháng này. Việc thành lập cơ quan chống rửa tiền AMLA toàn EU được xem là trọng tâm của luật mới. Mặc dù cơ quan lập pháp vẫn phải đàm phán, nhưng nhiều người phần lớn đều cho rằng đây là điều cần thiết. AMLA sẽ được giao nhiệm vụ giám sát các công ty tiền mã hóa rủi ro cao, không giống như các quy định chống rửa tiền trước đây chỉ giao trọng trách cho các quốc gia EU thu thập và chia sẻ thông tin. Từ đó có thể dự đoán rằng cơ quan quản lý sẽ hạn chế khả năng xảy ra chênh lệch giá theo thẩm quyền trong khu vực.
Khung thời gian thực thi sẽ phụ thuộc vào tiếng nói chung giữa bộ ba nghị viện, Hội đồng và Ủy ban châu Âu. Song đơn vị thời gian được ước tính ở đây là nhiều năm, bao gồm cả việc bố trí nhân sự đủ am hiểu về ngành crypto cho AMLA. Bản tin tới đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã chú ý lắng nghe theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những bản tin tiếp theo.